Chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh Cuộc Sống Nga. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, cũng giống như ở Việt Nam, ở Nga cũng có tượng đài mẹ Việt Nam anh hùng. Ở Nga cũng có tượng đài mẹ anh hùng. Tuy nhiên, tên gọi không phải là mẹ Nga anh hùng, mà tên gọi là tượng đài mẹ Tổ quốc. Tượng đài mẹ Tổ quốc kêu gọi tên tiếng Nga là Radina Mat Zaviot, còn gọi là tượng đài mẹ Tổ quốc hay tượng đài bà mẹ Tổ quốc Nga, là một tượng đài được xây dựng trên đồi Mamayev Kugan ở Volgograd, Liên bang Nga, nhằm tưởng niệm cuộc kháng cự anh hùng và chiến thắng quyết định của quân đội Liên Xô trong trận Stalingrad. Công tác thiết kế và chủ trì việc xây dựng tượng đài được thực hiện bởi nhà điêu khắc Vuchatik và kỹ sư kiến trúc Nikitin. Khi tượng đài được khánh thành vào năm 1967, nó là bức tượng cao nhất thế giới và cho đến nay nó vẫn là bức tượng với chủ đề phi tôn giáo lớn nhất thế giới. So với các bức tượng khác lớn hơn về sau này, tượng đài mẹ Tổ quốc kêu gọi có cấu trúc phức tạp hơn cả nếu xét về mặt kỹ thuật và công nghệ xây dựng. Nguyên do nằm ở hình dáng đặc trưng của tượng với thanh kiếm giơ cao ở tay phải và tay trái đưa ra sau lưng. Công nghệ áp dụng cho việc xây dựng tượng đài dựa trên sự kết hợp của việc sử dụng kết cấu bê tông ứng suất nước với các dây cáp thép, một loại công nghệ mà cũng thường áp dụng trong một số công trình khác của Nikitin, ví dụ như tháp truyền hình Ostankino tại Moscow. Ý tưởng của một tượng đài kỷ niệm những người dân và quân nhân hy sinh cho trận chiến thắng lẫy lừng ở Stalingrad được manh nha từ ngay sau khi cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại kết thúc. Ngay từ năm 1945, nhà nước Xô Viết đã mở một cuộc thi thiết kế tượng đài về chủ đề này với quy mô trên toàn quốc. Đông đảo người dân Liên Xô thuộc mọi tầng lớp đã tích cực hưởng ứng và tham gia cuộc thi này. Từ những chuyên gia về xây dựng, những kiến trúc sư, kỹ sư công trình cho tới cả những người có ngành nghề không liên quan gì đến xây dựng hay điêu khắc. Một phần những bản vẽ được gửi cho Học viện Nghệ thuật Tạo hình, một phần gửi cho Ủy ban Quốc phòng Nhà nước, một phần khác được gửi ngay cho lãnh tụ Stalin. Cuối cùng, sau một thập niên tổng kết và đánh giá các thiết kế, chính phủ Liên Xô đã quyết định chọn bản vẽ của nhà điêu khắc Vuchatik làm hình mẫu xây dựng tượng đài. Vuchatik là một trong những nhân vật danh tiếng trong ngành điêu khắc và xây dựng của Liên Xô, đã từng 5 lần đoạt giải thưởng Stalin năm 1946, 1947, 1948, 1949, 1950 và là tác giả của công trình tượng đài tại công viên Treptow ở Berlin, vốn nhận được những đánh giá tích cực của giới phê bình. Công tác chỉ đạo việc xây dựng và kết cấu của tượng đài là kỹ sư công trình Nikitin, người cũng từng đoạt giải thưởng Stalin vào năm 1951 cho việc thiết kế xây dựng lại các khu nhà máy bằng đá nguyên khối và là tác giả của tháp truyền hình Ostankino tại thủ đô Moscow, công trình cao nhất thế giới trong giai đoạn năm 1967-1976 và là công trình cao nhất châu Âu hiện nay. Ngày 23 tháng 1 năm 1958, Hội đồng Bộ trưởng Liên Xô chính thức ra quyết định khởi công khu phức hợp tượng đài Mamayev và đến tháng 5 năm 1959, việc xây dựng được tiến hành. Quá trình xây dựng bức tượng tương đối kéo dài và gặp rất nhiều khó khăn về cấu trúc, độ bền vững, công nghệ, về chi phí công trình cũng như tham vọng quá lớn của một số lãnh đạo tối cao. Tuy nhiên, vượt qua tất cả những khó khăn đó, ngày 15 tháng 10 năm 1967, khu tượng đài chính thức được khánh thành sau 22 năm ấp ủ và thai nghén. Và kết quả của tất cả công sức đó thật sự là ấn tượng. Tại thời điểm khánh thành, nó là tượng đài lớn nhất thế giới và kỷ lục này được giữ cho đến năm 1989 khi tượng Đại Quan Âm ở công viên Kita Nomiako được hoàn tất. Hiện nay tượng đài đứng thứ 11 trong danh sách này. Bức tượng khắc họa hình ảnh một người mẹ đang bước lên phía trước, tay phải giương cao thanh kiếm, mặt ngoảnh ra sau, kêu gọi những người dân của đất nước Liên Xô hãy tiến lên đánh đuổi quân thù. Chiều cao tổng cộng của tượng đài là 85 m với phần thanh kiếm cao 33 m và phần thân của người mẹ cao 52 m. Tượng mẹ Tổ quốc được đặt trên một bệ cao 2 m. Chiếc bệ nhỏ này lại nằm trên một bệ lớn hơn, cao 16 m, được chôn chìm trong lòng đất. Bức tượng không được dán vào bệ mà nó đứng vững chỉ nhờ vào trọng lượng lớn cùng ma sát giữa tượng và thân bệ. Khối lượng của bức tượng lên đến khoảng 8.000 tấn. Từ chân đồi lên bức tượng, người tham quan phải đi 200 bậc thang tượng trưng cho 200 ngày chiến đấu bảo vệ và giải phóng thành phố Stalingrad. Để xây dựng bức tượng, không tính phần bệ, người ta đã phải huy động đến 5.500 tấn bê tông cùng 2.400 tấn vật liệu kim loại. Độ dày của lớp bê tông bao ngoài tượng chỉ chừng 25 đến 30 cm. Trong lòng bức tượng là một kết cấu gồm nhiều ô trống, buồng trống và phòng giống như một tòa nhà. Độ bền của kết cấu này được duy trì bởi 99 dây thép kéo căng. Thanh kiếm trên tay phải của bức tượng ban đầu có cân nặng 14 tấn và được làm từ thép không rỉ và titan. Tuy nhiên, khối lượng quá lớn cùng với tác động của gió được gây ra bởi kích thước lớn của nó đã gây ảnh hưởng tiêu cực đến độ bền vững của toàn bức tượng.
Đồng thời, sự biến dạng trong cấu trúc của thanh kiếm gây ra bởi sự dịch chuyển của các tấm titan cũng tạo nên nhiều âm thanh khó nghe cho những người xung quanh. Vì vậy, trong lần trùng tu năm 1972, một thanh kiếm mới làm bằng thép flo hóa đã được đặt ngay vào thay thế cho thanh kiếm cũ. Lưỡi của thanh kiếm mới cũng có nhiều lỗ để làm giảm bớt áp lực của gió. Trong lần trùng tu năm 1986, thành phần bê tông cốt thép của tượng đã được gia cố thêm theo kiến nghị của nhóm chuyên gia thuộc Viện Nghiên cứu Khoa học về bê tông và bê tông cốt thép đứng đầu bởi Seric. Theo nhiều nguồn tin khác nhau, có nhiều giả thiết về hình tượng nguyên mẫu của tượng đài mẹ Tổ quốc kêu gọi. 3 trong số đó là Anastasia Antonovna Petkova, một nữ giáo viên trường đại học Bauman, Valentina Izotova, một nữ nhân viên phục vụ nhà hàng, hoặc Ekaterina Grebneva. Ngoài việc được coi là một khu mộ tập thể của hàng triệu người Nga đã ngã xuống trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại, khu vực tượng đài mẹ Tổ quốc còn là nơi yên nghỉ của không ít nhân vật lỗi lạc. Nguyên soái Vasily Ivanovich Zhukov, lừng lẫy của nước Nga, được chôn cất tại đây. Ông chính là người đóng vai trò cố vấn chính của khu tưởng niệm chiến thắng Stalingrad, bao gồm tổ hợp tượng đài mẹ Tổ quốc Vasily Zaitsev, tay súng bắn tỉa thiện xạ của Hồng quân Liên Xô, người đã tiêu diệt 242 lính Đức trong trận Stalingrad, đã được lấy nguyên mẫu để xây dựng nhân vật chính của bộ phim. Quân thù trước ngõ cũng yên giấc ngàn thu tại đồi Mamayev dưới chân bức tượng khổng lồ. Thế chiến thứ hai đã đi qua được gần 7 thập kỷ, nhưng những ký ức đau thương của nó vẫn hằn sâu trong tâm trí của nhiều thế hệ người Nga. Trong dòng ký ức ấy, tượng đài mẹ Tổ quốc gắn liền với trận Stalingrad có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, nhắc người Nga về những hy sinh xương máu của cả một lớp người ngã xuống để gìn giữ mảnh đất quê hương. Và mỗi dịp kỷ niệm ngày chiến thắng 9 tháng 5 hàng năm, một biển người lại đổ về chân bức tượng khổng lồ trên đồi Mamayev ở thành phố Volgograd để đặt những bó hoa tưởng niệm. Họ trầm trồ chiêm ngưỡng kỳ quan điêu khắc vĩ đại tại nơi đây từng là nơi trận địa khốc liệt nhất của Thế chiến thứ hai và nhớ về những người đã ngã xuống. Tượng đài mẹ Tổ quốc thực sự trở thành một biểu tượng của tinh thần Nga, tính cách Nga, ý chí Nga. Một nữ vận động viên thể dục nhịp điệu Izotova, trong thời gian làm mẫu cho bức tượng, bà đã phải khỏa thân và chồng của bà đã tỏ ra không hài lòng về việc này. Tuy nhiên, bản thân Izotova cũng không thấy nhiều phiền phức lắm, mà trái lại bà còn thấy tự hào vì đã tham gia phục vụ cho công trình vĩ đại này. Một số ý kiến khác cho rằng các bức phù điêu tại Khải Hoàn Môn Paris, tượng thần chiến thắng Samoze cũng là cảm hứng cho tượng đài mẹ Tổ quốc. Trong khi đó, người chịu trách nhiệm chính về kết cấu của công trình điêu khắc bằng bê tông cốt thép nặng tới 7.900 tấn là kỹ sư Nikolai Nikitin, người thiết kế nên tháp truyền hình Ostankino ở thủ đô Moscow, từng là công trình cao nhất thế giới năm 1967-1976. Cũng giống như tháp Ostankino, tượng đài mẹ Tổ quốc được buộc bằng các dây thép bên trong rồi được dựng trên một phần móng không lớn theo kiểu một tòa tháp. Dưới sự chỉ đạo của Nikolai Nikitin, bức tượng trung tâm được lắp ráp từ các khối bê tông cốt sắt riêng biệt. Trong khi đó, các bộ phận lớn và phức tạp như phần đầu hay phần tay được lắp riêng dưới đất, sau đó được đưa lên lắp ghép bằng cần cẩu. Nikitin cùng với Vujacic và các cộng sự đã cùng nhau tạo nên một công trình vĩ đại được bình chọn là một trong 7 kỳ quan của nước Nga. Một tổ hợp điêu khắc kỳ vĩ đã được dựng lên trên nền đất từng thấm đẫm máu người, nơi mà chẳng một loại cây cỏ nào có thể mọc được vì những mảnh đạn vẫn còn dày đặc trong suốt thời gian dài sau chiến tranh. Chính niềm tự hào về tổ hợp tượng đài này đã khiến tỉnh Volgograd quyết định đưa hình ảnh tượng đài vào lá cờ và huy hiệu của mình. Nghi lễ đổi gác trong khu tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh trong trận Volgograd là nghi lễ được người dân yêu thích và trân trọng. Mọi người ai cũng hồi hộp và chờ đón giây phút thiêng liêng này như một cử chỉ để tri ân các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống trên mảnh đất này. Mời các bạn xem video.
Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ chúng tôi và xem các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.